Xin chào quý vị, chúng ta lại gặp nhau rồi. Minh Đức đang ở trong không gian của Sài Gòn by Night, một điểm hẹn rất thú vị, nơi mà những câu chuyện sẽ được chia sẻ, nơi mà những vị khách mời mang đến đây những câu chuyện hấp dẫn mà Minh Đức không chỉ là người lắng nghe mà hy vọng biết đâu có thể tìm thấy một phần cả những ký ức đẹp đẽ của mình. Và ngày hôm nay khách mời của chúng ta, ôi xinh tươi dạng người quá. Với khuôn mặt này, với mái tóc này, cô ấy trẻ hơn rất nhiều. Chúng ta hãy cùng chào đón đến với Sài Gòn by Night diễn viên, ca sĩ, MC Cát Tường. Trời ơi, dài quá nha anh. Em tự vỗ tay cho một cái tràng giới thiệu rất là dài của anh Minh Đức. Cứ đến những ngày Tết này nhắc cái tên Cát Tường là thấy vui rồi. Cho nên tại sao mà chúng tôi chọn là Cát Tường là vị khách mời đặc biệt trong câu chuyện về ngày Tết. Và chúng ta cũng biết rồi, Sài Gòn là cái nơi mà quy tụ người đến từ khắp nơi, và mỗi người đều có cái kỷ niệm riêng của mình về ngày xuân, ngày Tết với Sài Gòn. Cát Tường biết đến Sài Gòn lần đầu tiên khi nào? Cỡ lớp 6, lớp 7 thì mỗi năm hè ba mẹ đều có chở lên Sài Gòn chơi. Vì lúc đó Tường có dì ruột ở Sài Gòn. Cái ấn tượng của Tường về Sài Gòn đó chỉ có một cái địa điểm là Tường vẫn nhớ hoài, đó là hồ bơi Bình Quới. Thì ba mẹ đưa lên vì nhà dì của Tường là ở Thanh Đa. Và cứ mỗi lần đến cái hồ bơi Bình Quới thì lúc nào cũng nhớ một bài hát là tạm biệt búp bê thân yêu, tạm biệt gấu Misa nhé, tạm biệt thỏ trắng xinh xinh, mai em vào lớp 1 rồi, nhớ lắm quên sao được trường mầm non thân yêu. Là vì lúc đó con nít thì đó là một cái bài hát mà làm cho Tường rất là buồn. Thì mỗi năm hè mới được lên chơi và mới được đi bơi ở cái hồ bơi Bình Quới đó. Mọi người nếu mà được hỏi là lên Sài Gòn mà nhớ cái gì, chắc mọi người sẽ kể ra là hồ Con Rùa này, nhà thờ lớn hay là Dinh Độc Lập vân vân. Khi mà lớn một xíu nữa thì ấn tượng của các Tường để biết tới Sài Gòn là nhà văn hóa thanh niên. Thì 15 tuổi là lần đầu tiên Tường tham gia cuộc thi liên quan sân khấu tiếng hát sinh viên học sinh toàn quốc. Mà lúc đó là Tường có một cái đoàn của tỉnh lẻ ở Vĩnh Long lên thi. Nguyên cái đoàn Tường đi là mười mấy người, nguyên một đoàn luôn. Thì không có ai có giải hết á, nhưng mà có một mình Tường là được giải khuyến khích. Lúc đó Tường hát bài Cô Bé Giỏi Hờn. Cho nên mà khi mà Tường thi cuộc thi đó xong là về tới Vĩnh Long là Tường coi như là vinh quy đến level nâng cao. Và sau đó liên tục là Tường thi 2-3 cái cuộc thi gọi là tiếng hát sinh viên học sinh của tỉnh Vĩnh Long là đoạt giải nhất 2 năm liền. Là lý do mình đi thi toàn quốc mà nguyên cái tỉnh mình đi không ai đậu, có một mình được giải khuyến khích của toàn quốc thì đương nhiên về tỉnh mình phải là nhất rồi. Cái ấn tượng của Tường rất đẹp về cái nhà văn hóa thanh niên lớn là cái Sài Gòn đã mang lại. Sài Gòn đã mang lại cho tôi mà khi nó còn ở dưới quê á. Tường là sinh ra và lớn lên là ở Vĩnh Long, sau này lên Sài Gòn. Sinh ra là ở Huế, đến 4 tuổi thì mới vào Vĩnh Long. Còn nguyên một cái thời gian đi học từ mẫu giáo cho đến tốt nghiệp lớp 12 là ở Vĩnh Long. Chính thức mà chạm ngõ và ở luôn và ăn dầm nằm về, ăn lì ở đây luôn là từ năm là 18 tuổi khi bắt đầu thi đậu vào trường sân khấu điện ảnh. Ở cái ngày đó thì một cái cô gái, cứ cho là từ Tỉnh Lẻ đi, một cô gái ở Tỉnh Lẻ bước lên đây và thực sự là trở thành một phần của cái đời sống của cái đô thị lớn như thế này. Cái cảm nghĩ của Tường như thế nào khi mình thực sự là sống trong cái sự sôi động của Sài Gòn? Lên Sài Gòn mà để gọi là để học, lúc đó Tường là ở ký túc xá nữa, là một cái công việc coi như là cũng rất là ghê gớm, nhưng mà cũng được trang bị trước đó về những cái kiến thức, cho nên là không có quá ngỡ ngàng. Nhưng mà nói thật, đêm nào ngủ cũng khóc cả. Khóc vì nhiều lý do lắm. Nhớ nhà, nhớ người yêu ở quê nhà. Thú vị cái chỗ đó. Mà Tường có cái máy cassette ở trên đầu giường á, mà cái cassette hồi xưa là Auto reverse là nó cứ hát tới hát lui, mà Tường toàn nghe nhạc buồn. Không hiểu sao chỉ nghe những cái nhạc mà nó não lòng, chứ không có nghe cái nhạc gì nó mà trong dù lúc đó mới 18, 19 tuổi thôi. Cứ tới cái bài Dấu Tình Sầu rồi Trời Còn Vương Nắng để gió đi tìm là bắt đầu nước mắt nó khóc mà cắn răng lại khóc, mà khóc hồi tức tưởi luôn. Thứ Sáu cuối tuần là lên xe tốc hành, mà hồi xưa đi về quê đâu có dễ như bây giờ đâu. Đi ra cây gõ, bùng binh cây gõ rồi mới đón xe rồi đi về, rồi sáng thứ Hai là lên sớm để mà nhập học. Mà đều đặn như vậy khoảng một năm mấy thì lúc đó mới chính thức hòa nhập được. Và khi mà dẹp cái anh ở dưới quê rồi đó, bắt đầu có anh mới ở Sài Gòn rồi đó, lúc đó mới cảm thấy ôi Sài Gòn nó thú vị biết bao. Những cái mối tình mà sinh viên nó lãng mạn, hai đứa chở nhau đi ở cái phố đường Cao Bá Nhã để mà ăn cái đường bé tía tèo đấy, đường Cao Bá, tại vì Cao Bá Nhã là gần trường sân khấu điện ảnh, mà Tường là học sân khấu điện ảnh ngay Cống Quỳnh. Thì Sài Gòn lúc đó nó đẹp biết là bao. Tại vì có người yêu mà sao sẽ đẹp, đúng không mọi người thấy không? Có những lúc giận nhau. Có một lần Tường đã đi bộ và khóc ở Sài Gòn, từ Phan Phú Tiên là quận 5, tại vì ký túc xá của Tường ở Phan Phú Tiên, ra tới nhà văn hóa thanh niên mà vừa đi bộ vừa khóc chỉ vì là giận người yêu. Thì cái con đường đó nó dài thăm thẳm, cảnh nó buồn, qua những con đường có những hàng cây lá rơi chắc nó không buồn ở đâu, tại vì dọc đường ấy là shopping rất nhiều, không có thời gian để chắc buồn là không đâu. còn cái đường để đi bộ nữa. Bây giờ trên thế này nãy giờ buồn quá mà nói chuyện vui chuyện buồn nó quên hết cả việc là mời khách hôm nay phải cụng ly. Đúng rồi. Chúng ta trong cái ngày xuân đúng không? Đấy, nói chung là cái này tôi phải tự trách mình. Chúng ta cùng ly vang nha, làm ly vang cho không khí ngày xuân cho nó ấm nồng, thân ái.
Rồi, thank you. Nào, cụm ly, giờ tí mình sẽ nói chuyện xuân, chuyện Tết. Chuyện xuân, chuyện Tết, nhiều chuyện lắm. Rượu ngon phải có bạn hiền. Chúng ta đã nghe Cát Tường chia sẻ về những ngày đầu đến với Sài Gòn. Mặc dù đó là những ngày đẫm lệ, nhưng mà chắc cũng chứa trong đó Vui không thiếu lắm. niềm vui đúng không? Chắc Nhất là vui khi mà có được anh người yêu mới. Thật ra cái lệ đó là cái lệ trong niềm vui. Trong những ngày đầu như thế, cho đến bây giờ thì những cái ngày Tết ở Sài Gòn nó có cái gì đặc biệt đối với Tường? Nếu mà nó gọi là những ngày Tết ở Sài Gòn á, thì cái ký ức của Tường nó bắt đầu có từ khoảng năm 2006, cũng 13 năm rồi. Trời ơi, tôi đã ở Sài Gòn này tính ra là đã 20 mấy năm. Lúc đó là Tường đã ra trường và đã làm việc. Tường là diễn tại sân khấu 5B Võ Văn Tần. Tết là Tường là bầu show. Đó, là bầu show diễn kịch. Và những cái ngày trước Tết là Tường ăn dầm ở về trong sân khấu. Lúc đó là show là đóng phim nè, đi tập kịch thì bà con biết không, với nghệ sĩ ăn Tết là ăn Tết trên sân khấu. 28 Tết là mọi người biết vẫn phúc khảo, đến ngày 27, 28 Tết vẫn phúc khảo cái kịch. Và tập là tập tới 3-4 giờ sáng. Thầy Công Ninh, thầy của tôi nói vui là ê, mình tập xong ra mình ăn sáng uống cà phê luôn rồi về. Đó. Nhưng mà về sáng hôm sau là 6-7 giờ là tất bật để đi làm việc tiếp. Nhưng mà những lúc đó vui lắm. Cái tình nghệ sĩ rất là vui thưa quý vị. Ăn bánh mì, ăn bánh canh đêm, bánh canh khuya, không ai ốm được hết trơn quý vị. Và đau bao tử hết. Nghệ sĩ ăn uống thất thường lắm. Và chơi với nhau vui mà thương yêu nhau lắm. Và tập và ra được một cái thành phẩm. Thì thường là 29 là mình sẽ chia tay, tạm nghỉ 3 ngày, 29, 30 và mùng 1 thì lúc đó Tường tranh thủ Tường sẽ về quê. Nhưng mà những cái không khí đón xuân của bà con ở Sài Gòn là Tường cảm nhận được hết. Cũng đi mua quà, mua bánh mứt, rồi cũng đi chợ Tết ở nhà văn hóa lao động á, có hội chợ xuân, đi sắm sửa, rồi bắt đầu là sáng 29 là tất bật về quê thì kẹt xe cứng ngắc. Lúc đó là đi xe tốc hành. Sáng mùng 2 là lên sớm bắt đầu đi diễn. Không khí Tết vui lắm. Sáng ngủ dậy đi la cà, tại sân khấu của Tường chỉ diễn 2 suất chiều thôi. Đi các sân khấu khác chúc Tết nhau, lì xì, dình nhau đánh bài. Có đánh bài đầu năm cho vui, lấy lọc rồi vui lắm. Tới sân khấu của anh Phước Sang nè, sân khấu anh Hoài Linh nè, nụ cười mới, lúc đó là nụ cười mới nè. Rồi coi như đi tùm lum hết. Người diễn viên sân khấu này qua sân khấu khác, sân này qua sân khấu nọ chơi. Cho đến khoảng tầm 3 giờ chiều Tường mới chạy về lại sân khấu của mình. Và Tường làm bầu show. Mà bầu show thì giữa hai cái show diễn, Tường diễn suất chiều và suất tối là phải có đồ ăn cho anh em nghệ sĩ. Là Tường phải đi mua. Lúc thì bánh mì, lúc xôi, lúc hủ tiếu, rồi chả, rồi cắt ra 30 phần. Đó, rồi ăn uống xong, tối diễn xong 11 giờ đêm mấy anh em mới xúm lại xuống dưới đường á, ngồi coi người ta đi lại đón Tết rồi nhậu. Đó, nghệ sĩ là con đánh bài, có nhậu nữa. Đó. Thôi thì vui không? là Rất là vui. Và đi chơi, nhiều khi đi club, đi bar, 2-3 giờ sáng mới về. Đó là những ngày xuân. Đấy là những ngày xuân. Đó là bản thân là những ngày đấy còn xuân sắc nữa. Tức là còn xuân, cái tuổi mình còn xuân nữa để có thể là hăng hái đến như vậy. Bây giờ chắc không nổi đâu. Nhưng mà nhà có những năm tháng nào mà không về quê ăn Tết được không? Không, thật ra thì năm nào Tường cũng về. Chỉ có là về tại vì gần mà đúng không? Về ít hay về nhiều thôi. Ở đây và thưởng thức luôn nguyên một cái Tết của Sài Gòn chỉ có mới năm vừa rồi và năm này. Tại vì mới gần đây thôi. Mới có rất một là năm. Gần. Tại vì năm nay là năm chính thức Tường có nhà ở Sài Gòn. Tường đã mua sau 22 năm lăn lộn tại 23 năm. Tôi nghĩ là 22 năm mà phải có tới 22 cái nhà rồi chứ. Thấy vậy chứ không phải vậy. Trời ơi, bà mẹ đơn thân không chồng nuôi con cực lắm. Khi mà mình đã trở thành một phần của nó rồi, mình đã sống ở trong lòng nó, thì trong mắt của Tường thì Sài Gòn là một cái thành phố như thế nào? Phải nói một câu là đất làm chim đậu. Bởi vì càng ở mình càng thấy là nơi nơi đều muốn về Sài Gòn để sống. Vì sao? Có nhiều người không hiểu, nói là ở Sài Gòn cuộc sống cao lắm, sống không nổi đâu. Nhưng mà Tường lại thấy Sài Gòn có thể bao dung tất cả mọi người, mọi thành phần. Bởi vì ở Sài Gòn cũng có những cái người có những cuộc sống rất là cao, coi như thượng tầng cũng có, nhưng mà hạ tầng cũng có luôn. Người dân nghèo họ vẫn sống được ở Sài Gòn. Cho nên Tường thấy là Sài Gòn rất dễ sống và bao dung. Cái sự bao dung của Sài Gòn rất lớn, có thể ôm hết tất cả mọi đối tượng muốn đến sinh sống và lập nghiệp tại Sài Gòn. Cho nên càng ngày còn thấy là Sài Gòn đất chật người đông. Dù khó khăn mà người ta vẫn đến. Là ngay cả trong ngành nghề của Tường, mặc dù Hà Nội là thủ đô nhưng mà tất cả nghệ sĩ, ca sĩ nổi tiếng đều muốn vào Sài Gòn để có cơ hội biểu diễn, để có cơ hội để lập nghiệp ở đây. Thì chúng ta hiểu cái Sài Gòn nó màu mỡ như thế nào. Cũng vì Sài Gòn là cái nơi mà người tứ xứ đều đến và là một cái thành phố rất là đông đúc, rất là ồn ào. Có nhiều người ta hay lấy cái bối cảnh của cái sự ồn ào đấy để diễn tả về cái sự cô đơn của mình. Tức là nhiều khi mọi người bảo tại sao giữa một cái thành phố 10 triệu người như thế này mà sao tôi không tìm được một người yêu thương tôi. Đây, Tường đã từng thời Tường đi hát, thời Tường làm ca sĩ, Tường đã rất nhiều đêm chạy xe Honda diễn về mà trời mưa,
khóc nước mắt và hai cái lông mi con đậu con bay rớt lên rớt xuống, và trong miệng hát nhẩm luôn chứ không phải hát trong đầu. Đường phố muôn màu sao thiếu anh. Mà mỗi lần hát cái câu đó là nước mắt rớt. Mỗi lần Tường khóc như vậy á, thì anh hình dung ban đêm mà khi mình khóc nước mắt mình nó nhòa thì mình thấy những cái đèn giống như những con đom đóm vậy đó ở cái đường Phạm Hồng Thái bên hông New World đó, là Tường chạy có đoạn đường đó đó. Vì lúc đó hay hát những cái quán bar ở ngoài quận Nhất. Ban đêm là cái đường Phạm Hồng Thái người ta trải chiếu và người ta ngồi uống trà, hút cái ống dài dài là gọi cái gì ta, thuốc lào hút thuốc lào đó. Mà Tường chạy xe đi về là ngang cái đoạn đường đó tự nhiên nó chớp mờ những cái đèn mà giống như những con đom đóm nó bay trong đêm á, và trong đầu là hiện lên đường phố muôn màu sao hiểu anh là đó. Tức là đến đấy là cái giai đoạn mà thất tình đúng không? Không, là không phải thất tình mà là không có tình. Thất tình là khác. Cái đó là mình có chơi có chịu, những cái niềm vui và nước mắt là nụ cười. Nhưng có những giai đoạn dài mình trong một cái sự cô đơn, một mình lầm lũi đi hát rồi đi về, ôi nó thê thảm. Mà cái cảm xúc đó thường xuyên xảy ra. Với cảm xúc trào dâng lai láng như thế này thì chắc là phải để cho âm nhạc hỗ trợ thôi. Bây giờ tặng Tường một bài hát đi nhá. Đấy, ai đến với Sài Gòn by Night cũng sẽ được tặng một bài hát. Bài hát phải trúng tâm trạng tôi mới chịu nha. Đã thế thì giấu tên bài hát luôn để cho ca sĩ hát lên xem đúng tâm trạng hay không. Chúng ta sẽ nghe sau đây một bài hát được các nghệ sĩ khách mời của Sài Gòn by Night biểu diễn những gương mặt rất là thân quen. Và bây giờ sẽ là món quà âm nhạc được ca sĩ Nhi Phan và guitar Minh Trung gửi tặng cho Cát Tường. Chiều nay Sài Gòn vẫn thế loay hoay hối hả, nhiều người vội vã, nhiều người chạy theo giấc mơ xa. Vài lời nhớ thương nhưng rồi thôi, vài người dơ ương như là tôi. Thấy trời vơi nhặt từng bình yên cuối chân trời, và anh một chiều vội vã anh muốn cách xa. Đời người lạc lõng nuôi tiếp những giấc mộng, rồi vài cú ngã đưa ta trôi thật xa. Bạn bè có lúc quên đưa tay mình ra. Sài Gòn ơi kia cánh em lẻ loi lưng trời. Sài Gòn ơi, khi nào ta hết chơi vơi, khi nào nỗi nhớ mình ơi, để tôi kịp yêu nhiều điều mới. Sài Gòn ơi, đừng chôn những giấc mơ dài khơi, vùi sâu những yêu thương từng giờ, để tôi biết tôi vẫn mong chờ. Chiều nay mùi hương quen bỗng ghé qua chốn này, ùa theo làn gió vây kín cả khung trời. Lần tìm cứ ngỡ đâu đây thương người cũ, giật mình biết đã xa nhau một chiều thu, đã rời nhau để rồi tìm mãi chẳng thấy đâu. Đời ta còn bao năm tháng để ôm nỗi buồn, còn bao ngày tháng để yêu hết nỗi niềm. Đời người trong vắng tan nhanh như giọt mưa, mình còn đõng đãnh dám thân sau rèm cửa. Lại trời vơi kia cánh én lẻ loi khung trời. Sài Gòn ơi, khi nào ta hết chơi vơi, khi nào nỗi nhớ người ngơi,
giờ để tôi biết tôi vẫn mong chờ. Chiều nay Sài Gòn vẫn thế loay hoay hối hả, mình phải vội vã chạy theo đến khi già, bỏ lại những vết thương trôi theo ngày cũ, gạt tàn thuốc xuống đã thôi cơn mộng du, lại chơi với làm cánh én lẻ loi khung trời, lại chơi với làm cánh én lẻ loi khung trời. Xin cảm ơn Nhi Phan, Cảm ơn cảm ơn em. Minh Trung rất nhiều. Chúng ta cùng tiếp tục câu chuyện đang rất là thú vị với Cát Tường. Vừa nãy đang kể đến đoạn là đi đường Phạm Hồng Thái và nước mắt rơi lã chã, khóc vì không có người yêu. Tôi thấy hơi lạ lùng đấy. Một cô gái trẻ mà đẹp lại còn tài năng, lại còn đi hát hàng đêm, có mà gạt tay trái ra còn chả hết đấy chứ. Nhưng mà anh phải hiểu một câu ta gọi là lắm mối tối nằm không. Có nghĩa là Tường tuổi trẻ mình cũng quá lừng lẫy đi. Lừng lẫy. Tường nói thật, lúc đó là mẹ Tường là khổ tâm lắm. Dù là một người văn minh và mẹ Tường khó tính lắm, vì gia đình Tường người Huế mà, là đêm nào Tường đi diễn là mẹ Tường cũng đưa đi. Tối thì tức là mẹ lên trên này. Có một giai đoạn lúc đó là khoảng chừng 23-24 tuổi là đi hát 4-5 năm rồi, thì mẹ Tường là đưa Tường đi và đón Tường về, vì Tường chạy show đâu có kịp. Một đêm hát 4-5 chỗ lận thì mẹ Tường đưa đi, thì tối mẹ Tường đưa về, nhưng mà đưa về tới cái địa điểm mà Tường tụ họp bạn bè là 11 giờ đêm thì Tường sẽ đưa Tường tới vũ trường. Vũ trường thường là họ đã tập hợp ở vũ trường ở đường Hai Bà Trưng á, là vũ trường Phương Đông. Đó, Phương Đông hồi đó nổi tiếng Sài Gòn lắm. Đưa tới đó và tất cả anh chị em nghệ sĩ là thường tối là tụ tập lại đó để chơi, sau khi là đi chạy hết 5-6 show rồi. Thì mẹ Tường về thì thường là khoảng 2-3 giờ sáng thì Tường sẽ về tới nhà. Là chỉ đi chơi lành mạnh lắm, chỉ là ở vũ trường thích nhảy nhót. Đó, ăn khuya xong rồi là về, thì thường về tới nhà là khoảng 3 giờ sáng. Và mỗi lần về tới nhà thì là mẹ Tường lúc nào cũng chờ cửa sẵn. Tại vì mẹ Tường kêu là ở cái chỗ chơi là mình phải điện thoại trước, để mẹ phải đứng chờ cửa, để khi mình chạy về là chạy một cái rét vô nhà luôn, chứ không có đứng trước cửa nhà mới móc điện thoại ra gọi điện thì rất là dễ bị cướp giật. Rồi mẹ cẩn thận thế. Cho nên lúc nào là Tường cũng về gần tới nhà là Tường đi một cái rét, chạy xe ùn vô nhà luôn, mẹ đóng cửa lại là Tường đi vô nhà, vô toilet bắt đầu rửa mặt, là ở ngoài này là nghe tiếng bon là 3 cây nhang thấy thắp lên bàn thờ, rồi mẹ mới đi ngủ. Đó là ngay trường kỳ kháng chiến. Cho nên đến một lúc mà khi Tường gặp được một cái đối tượng mà tạm gọi là vừa ý, là người ta đã có ngỏ ý tiến tới hôn nhân, là mẹ Tường mừng lắm. Nhà mừng lắm, giống như sắp thoát rồi chứ, giữ một cái quả bom nổ chậm ở trong nhà. Và lúc đó mà Tường gặp cái đối tượng đó là Tường mừng tuổi, giống như là trời ơi sao mình giống kiểu mình nghĩ mình ăn chơi vậy mà cuối cùng mình cũng tìm được một người chồng rồi này. Đấy, tức là sau những tháng ngày rơi nước mắt ở Phạm Hồng Thái đấy. Lấy chồng mừng muốn chết. Nhưng mà thưa quý vị, sau đó một thời gian ngắn thôi thì có lẽ là do cái của tuổi trẻ, và cái đối tượng mà Tường lấy thì họ cũng trẻ, và mình chưa có những cái sự nhường nhịn nhau trong cuộc sống và vượt qua những cái trở ngại, cho nên là hôn nhân nó chóng vánh, và mình phải dẫn tự mình đưa mình đến một cái hướng là mình là một bà mẹ đơn thân, chứ ai đâu mà muốn, mà do hoàn cảnh nó đẩy rồi mình đưa nó vô luôn thôi. Đấy. Câu chuyện hóa ra là như vậy, tức là cô này cũng thừa nhận là mình là một người cũng có một cái quãng thời gian rất là lẫy lừng, tức là sống hết mình không? Sài Gòn đã cho Tường hết khoảng thời gian gọi là thời vàng son của Tường là ở Sài Gòn này. Đấy, như Tường nói là Sài Gòn cho Tường thấy ở cái môi trường Sài Gòn như là một cái cơ hội tuyệt vời để mình được sống hết mình, đúng không? Chính xác. Sài Gòn đã mang đến cho Tường những cái điều mà nếu mà không thật sự chạm tay đến thì mình không thể ngờ được. Ví dụ nãy giờ mình nói chơi, mình nói về ăn chơi không à, mình nói về tình yêu, nhưng nói về sự nghiệp, công việc cũng vậy. Sài Gòn đã tạo ra một Cát Tường ngày hôm nay. Và Tường trước khi đến Sài Gòn, Tường cũng không bao giờ Tường nghĩ rằng Tường đã đạt được những cái thành công nhất định, mà không phải tới ngày hôm nay 20 mấy năm Tường mới có được, mà Tường rất may mắn. Sài Gòn rất ưu đãi Tường và đã rộng vòng tay đón Tường, là ngay đầu vừa đặt chân vào Sài Gòn, Tường đã có những cái thành tựu nhất định. Có nghĩa là đến Sài Gòn mới có 15 tuổi không? Đã được giải rồi. Lên 18 tuổi quay trở lại Sài Gòn, thi vào sân khấu điện ảnh là đậu thủ khoa. Sau một năm học sinh viên nhất trường điện ảnh, thi tiếng hát truyền hình, không biết gì về một chút gì về thanh nhạc, giải ba. Sài Gòn quá ưu đãi Cát Tường rồi, còn muốn gì nữa. Đấy, và bây giờ là còn là ngôi sao truyền hình. Cái này là hiện tại rồi. Nhưng ý Tường nói là
rõ ràng Sài Gòn đã quá ưu ái với Cát Tường. Và đối với Cát Tường, Sài Gòn là cái nơi đã tạo nên một cái Cát Tường có nhiều cái kinh nghiệm sống như ngày hôm nay. Và dù là mặc dù Tường hồi trước thì mình chưa hiểu, mình chưa chiêm nghiệm được những cái mình đã nhận, nên mình luôn u uất, mình luôn oán trách cuộc đời, mình nghĩ là mình đã mất quá nhiều, mình nghĩ tại sao mình là bà mẹ đơn thân, đáng lẽ Tường phải được hạnh phúc, tại sao Tường như vậy. Nhưng mà đến những 5 năm trở lại đây, Tường thấy rằng Tường đã quá may mắn, Sài Gòn đem lại cho Tường quá nhiều thứ. Và bây giờ Tường cảm thấy vui lắm. Anh thấy Tường kể chuyện buồn mà Tường vẫn cười tươi thật sự từ trong lòng, bởi vì mình đã hiểu được những cái được và cái mất, thì mình thấy cái được nó lớn rất là nhiều. Sài Gòn bên cạnh tất cả những cơ hội như thế nó đem lại, và cả những cái cuộc tình để mình có thể được sống thoải mái như là một người trẻ, thì nó có những cái tình bạn hay có những cái người mà có thể là họ cũng làm nên Cát Tường ngày hôm nay, những cái mối thâm tình trong nghề hay những cái nhân vật nào mà họ không thể thiếu được họ trên cái con đường thành công của Cát Tường? Thì thật sự Tường có rất là nhiều những người bạn, những cái người đồng nghiệp để lại những cái ký ức rất là sâu đậm đối với Cát Tường. Nhưng mà gọi là một cái gì đó nó mang một cái tính chất nó dài á, từ cái lúc mới lên Sài Gòn mà cho đến tận bây giờ thì nó hiếm lắm. Hiếm nhưng không phải là không có, vẫn có một người, đàn anh của Tường. Lúc đó Tường mới đến Sài Gòn thì Tường được nhận vào biên chế nhạc kịch thành phố. Thì Tường đã gặp người anh này, cùng là diễn viên chung của nhạc kịch thành phố, và đã trải qua những cái ngày tháng đi diễn chung, đi diễn phục vụ bà con. Em chơi với nhau thân mà hồi đó nghèo lắm anh, nghèo lắm, diễn chứ không phải là nghệ sĩ nghèo, không phải là như bây giờ. Rồi cuộc sống rồi lấy chồng bôn ba, Tường có xách bớt sang bang một thời gian. Thì khi mà Tường quay trở lại 10 năm trở lại đây, và người anh này đã dẫn dắt Tường vào cái sự nghiệp mà Tường nghĩ rằng đang rất thành công của Tường hiện nay ở trong cái chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Thì nói tới đây là chắc mọi người biết nhân vật Tường nói là ai rồi, đó là anh và nghệ sĩ Quyền Linh. Thì không thể không nhắc đến cái gọi là cái ơn của anh Linh dành cho Tường, vì đã dẫn dắt cho Tường. Lúc đó anh Linh đang là một MC nổi tiếng, MC quốc dân rồi, thì anh đã dẫn dắt cho Tường rất là nhiều. Và thật sự không phải là chỉ lúc làm việc, mà trong cuộc sống thì anh em cũng gặp nhau là ríu rít trò chuyện với nhau, từ chuyện tình duyên, mai mối. Anh Linh anh cũng rất là lo lắng cho cái số phận của người em gái hẩm hiu, giống như anh Minh Đức vô gặp sao chưa chồng chưa bồ, anh cũng quan tâm. Rồi khi mà nói chung là rất là nhiều thứ trong cuộc sống, ngay cả về mặt kinh tế nữa, thì anh Linh cũng đã hỗ trợ Tường rất là nhiều. Tường thì cũng hay thẳng tính và hơi Tường lại thường ít có để ý nhiều. Mình cái gì tại vì mạnh mẽ quá mà. Đúng rồi, nên là như cũng có những cái đôi lúc có thể anh Linh cũng buồn Tường về cái lời ăn tiếng nói. Thì nhân đây nếu mà anh Linh có xem được thì anh Linh cũng thôi bỏ qua cho đứa em này đi. Vì đối với Tường đó là những cái tình cảm rất quý giá. Và anh Linh hiểu rằng là lúc nào trong lòng của Cát Tường thì anh cũng là một người anh rất đáng kính, và Tường rất là biết ơn anh. Yên tâm đi, Tường yên tâm, sẽ có cách nào đấy để anh Linh nghe được những lời chia sẻ này của Cát Tường. Xin cảm ơn Cát Tường rất là nhiều đến đây và chia sẻ những câu chuyện rất thú vị. Chúng ta đang trong không khí những ngày xuân mới, vậy thì cũng xin được gửi đến Cát Tường một lời chúc năm mới an cư lạc nghiệp rồi thì lại càng thành công rực rỡ hơn, và lúc nào cũng tươi trẻ rạng ngời như thế này. Em cảm ơn anh Minh Đức rất là nhiều về những cái lời chúc mà anh đã dành cho Cát Tường. Khi những cái ngày gần cuối năm á, Tường hay quan sát và nhìn thấy xung quanh á, có những gương mặt họ rất là âu lo, họ tất bật trong những ngày Tết. Có người thì không biết là có tiền về quê ăn Tết hay không, có mua được vé tàu, vé xe về quê hay không. Có những người thật sự thuyền to thì sóng sẽ to. Nói chung là Tường thấy những ngày Tết ai cũng lo lắng cả. Mặc dù cái Tết là cái Tết đoàn viên, được sum họp với gia đình, một ý nghĩa truyền thống, thì Tường thấy là không có cái gì thay thế được cái sự thiêng liêng của những cái ngày Tết. Thì Tường chỉ mong rằng tất cả mọi người chúng ta đã một năm rất là vất vả rồi, thì những cái ngày cuối năm này nếu có những cái gì mà chúng ta còn cảm thấy chưa có được thoải mái, buồn bực, thì chúng ta hãy gác nó qua một bên để thật sự thư thái nhất, để chào đón một cái năm mới thật an vui, thật bình yên bên gia đình, bên những người thân của mình. Và Tường chỉ chúc tất cả mọi người năm mới được mọi sự đều cát tường, mọi sự được bình an. Thì một lần nữa Minh Đức và Cát Tường cũng xin được chúc quý vị khán giả của Sài Gòn by Night có những ngày Tết nhiều niềm vui và hạnh phúc bên những người thân yêu của mình. Và quý vị cũng đừng quên là chúng ta luôn luôn có hẹn với nhau trong không gian của Sài Gòn by Night, được phát sóng hàng tuần trên kênh YouTube MCVMedia và cổng thông tin Mnet Boost. Một lần nữa Minh Đức và Cát Tường xin thân ái gửi lời chào đến quý vị và xin được tạm biệt, hẹn gặp lại. Cúc ly. Và anh hỏi em muốn đi Sài Gòn với anh hay là không? Anh là người Việt Nam. Đúng rồi, yêu anh, sợ anh xa lánh biết sao giờ vì chỉ thấy